Đây chiếc loa của chúng ta. Đây là cái mặt lưng của hai cái loa, bên này là Onyx 6, bên này là Onyx 5. Thì mọi người có ý kiến gì về cái mẫu loa Onyx Tour 6 này thì mọi người có thể comment phía dưới. Hello, xin chào mọi người. Thì hôm nay shop Vua Hai Hand của mình sẽ tháo cái loa Onyx Tour 5 với lại Onyx Tour 6 để xem coi hai cái loa này có giống nhau hay không. Đầu tiên, trước khi tháo, ở phần ngoài các bạn lưu ý cho mình là cái phần vải của con Onyx 6 này nó cứng hơn so với Onyx Onyx 5 nó cứng hơn Onyx 6. Onyx 6 vải nó mềm hơn. Đây, còn khung nè, các bạn thấy không? Rồi phía sau này chèn ngâm nước. Cái màu đen của thằng này đen đậm, còn này là đen kiểu đen xám. Ok, bây giờ đầu tiên mình sẽ tháo cái vỏ này ra trước nha các bạn. Đây là cái phần mặt trước của Onyx Tour 5 và cái vỏ của nó sẽ để qua một bên. Rồi, giờ mình sẽ tháo con Onyx 6 ra. Rồi, ok. Cái phần đáy của cái loa này nó cũng không khác gì so với Onyx 6, Onyx 5 hết. Từng con ốc thì mình thấy cũng khá là giống rồi nha. Đây, còn nước nha các bạn. Phía sau cái đế nè. Do là hồi chiều mình có đi đem loa chống nước nha. Hello, xin chào mọi người. Thì hôm nay mình sẽ con này Onyx Tour 6 nha, mình sẽ quăng xuống nước. Đây cái hồi nước phía sau sâu 1m2. Bây giờ mình sẽ quăng ẻm xuống dưới coi là con này có khả năng chống nước hay không. Thì theo như nhà sản xuất công bố là ABX7. Rồi ok, để mình mở nhạc cái. Nước đi xong. Con này không quăng được, tại nó nặng quá, không quăng được. Mình sẽ để xuống từ từ thôi nha, cho nó có chìm không. Nổi luôn nha các bạn. Rồi ok, thì dưới này á là nó vào nước luôn với phần đáy này nha các bạn nên lưu ý. Con này mình thấy chống nước cũng không tốt lắm, hơi fail. Ok, nước đây, nước vào hết từng chi tiết luôn. Nước nó vào rồi các bạn nha. Có nghĩa sao?
Cái lo này nó chống nước là nó chống nước từ ở phía bên trong chứ không phải là chống nước bên ngoài. Như các bạn sợ cái vỏ nó hư, bị mốc, bị bể là sẽ không chống nước, không có nha. Chống nước là chống nước từ bên trong. Thì đầu tiên các bạn hãy thấy là mặt trước của hai cái loa hoàn toàn giống nhau về cấu trúc series đây và đây. Và cái tiếp theo loa trap đây, hai phần loa trap, và ở đây sẽ có một cái mic và bên đây sẽ không có. Onyx 5 sẽ không có một cái microphone trên đây và nó hình như nằm ở đâu á, mình nhớ không lầm đâu dưới đây nè. Con này có chống nước nên nó sẽ che lại. Và cái phần đặc biệt nhất là khác nhất là ở đây, cái này nó sẽ có thêm phần cái nắp đậy như thế này để chống nước, con này không có. Rồi về cái phần sub như nhau nha. Rồi bây giờ mình sẽ tháo ra. Rồi bây giờ mình sẽ tháo cái ốc ra hết nha các bạn, tháo ốc ra hết nha. Chứ bây giờ mấy bên nước ngoài trên trang web lễ ra mắt hay là sự kiện còn chưa có nữa mà thì huống gì. Đây điều đặc biệt tiếp theo, thì cái điều đặc biệt của trên Onyx Studio 6 á, là con ốc của nó đã có ron thì sẽ tăng khả năng chống nước của chiếc loa hơn rất là nhiều. Rồi đây mình sẽ thui thử cho bạn xem một con ốc ở trên Onyx 5. Đây, cái con ốc của trên Onyx Studio 5 bạn thấy không? Không hề có cái ron nào hết. Đây, đúng nha. Bây giờ mình sẽ, còn mấy con ốc nó bị dính này không biết sao. Quanh còn ốc ngang ở đây nữa, mấy ốc hiểm không à. Chiều đi ngâm nước nha các bạn, nên các bạn lưu ý nha, cái vỏ này á, cái vỏ của chiếc loa này á mà bị vô nước rồi á, các bạn nên tháo ra, tại vì nước còn ứ ở đây rất là nhiều, mình mới lau vệ sinh lại đó. Các bạn để ngày qua ngày, tháng qua tháng thì nó sẽ bị tình trạng là reset hoặc là sẽ bị hở chân ron, vì trong nước nó có rất là nhiều tạp chất đó. Sao con này lại không có ron ra? Thôi không cần, tắt đi. Ok, bây giờ mình sẽ mở cái này ra. Cuối cùng ốc nó cũng đã chạy ra. Đây chiếc loa của chúng ta. Ok, đây là mặt sau của nó nha các bạn. Mặt sau Onyx Studio 6, nó gọi là Onyx Studio 6 nha. Rồi mình sẽ để đây qua một bên và mình sẽ so sánh từng chi tiết với con Onyx Studio 5. Tiếp theo là về cái phần main, y chang so với con Onyx Studio 5. Thôi bây giờ mình sẽ khui con Onyx 5 ra. Đây là cái mặt lưng của hai cái loa, bên này là Onyx 6, bên này là Onyx 5. Thì các bạn có thể thấy nha, mình sẽ để lên đây. Con này nó xiên khó thấy, thấy chưa? Rồi miếng sub, đây là hai cái miếng bass cộng hưởng như nhau. Dây nguồn, cái dây này dây từ cái phần nhận phía sau là nhận sạc, nhận jack 3.5 và service. Nhưng mà cái điều ở đây á, là Onyx 5 thì nó được bọc trong một cái hộp như thế này, còn Onyx 6 chơi chọi như thế này. Mình không hiểu tại sao nó lại không được bọc. Nếu như mà được bọc thì sẽ tốt hơn các bạn ạ, đảm bảo luôn. Mình nói đơn giản cái trường hợp ví dụ như lỡ mà cái ron này nó không có khả năng xuôi đi, nó không vào nước được thì nó bị hư cái phần này thì mình có thể sửa được.
Nhưng mà nếu có cái hộp này nữa thì sẽ tốt hơn, nước vào động trong đó nó sẽ đỡ hơn. Và khi mà nước vào tới đây rồi, vào trong cái men này là chuyện bình thường, rất là dễ. Rồi ngoài ra thì cấu trúc như nhau, cái súp này hành trình như nhau nha các bạn, là một luôn đó, nên là cái hành trình súp sẽ như nhau đó. Rồi phần sau là chỉ vậy thôi. Tiếp theo về phần mặt trước, cái điều quan trọng nhất ai cũng muốn xem. Về mặt trước của loa, đầu tiên là hai phần cũ như nhau, đây đều là như nhau hết. Công suất để mình xem, không có ghi. Nói chung là mình thấy nó là như nhau. Tiếp theo là lo chép. Lo chép cũng giống nhau luôn. Theo mình nghĩ là về củ lo và chép thì nó là một, hai cái này là một, theo mình nghĩ là như vậy. Tiếp theo về phần men, thôi pin đi, các bạn nhìn thấy không, pin nó y chang luôn, không khác cái gì hết. Chất cắm nó cũng là bốn chân như nhau hết đó, không khác cái gì hết. Rồi mình sẽ tháo pin ra. Đây là viên pin của Onyx Tour 6 nha, model ID997. Và đây là viên pin của Onyx 5, như khi mình lộn luôn á. Đây nha các bạn, thấy không, như nhau luôn nha các bạn. Model đã nói luôn, ID997, ID997, hai model là như nhau. Viên này là Onyx 6, viên này là Onyx 5. Mình khẳng định về công suất như nhau luôn, 3283, 3283, không khác gì hết nha các bạn. Và cái viên pin không có nâng cấp gì hết, vẫn là cái viên pin Onyx 5 ngày nào. Mình không hiểu là Onyx 6 ra làm với cái mục đích là thêm cái tính năng chống nước. Nếu như vậy thì tại sao không để Onyx 6 ra luôn rồi Onyx 5 khỏi ra. Rồi đó, hai cái viên pin như nhau. Tiếp theo là phần men. Thì men này á, mình thì không phải là chuyên gia về phần điện tử gì nhiều. Các bạn thấy là sắp xếp linh kiện của hai cái lo này mình không có đụng gì vô, mình chỉ tháo viên pin thôi bạn ơi. Chả khác gì hết, không có khác gì với nhau đó, không khác gì hết. Cái tản nhiệt này thôi, đâu có gì đâu. Tụ nói chung là cái phần cấu trúc về trên cái men này á, thì mình không có nói vào, tại vì mình không có, chưa có rành về đó, mình chưa vào chuyên sâu thì chưa nói nha. Nghe cái dây nè, microphone, cái dây này dây khiển nè, như nhau, dáng cũng như nhau, bát trước cũng như nhau, chép cũng như nhau đó. Mình không thấy gì hết. Có thể là 98-97% là giống. Về cái phần ron này á, ron của con này thì các bạn thấy không, dạng ron mềm, còn ron này ron cao su nằm ở dưới đây luôn, nó sẽ chống nước tốt hơn đó. Rồi tiếp theo qua phần men. Cái phần men này mình sẽ nói tiếp. Men á, của cái con Onyx 6 này mình không biết, nhìn thấy thì tụ thì cũng giống nhau, rồi sắp xếp này cũng thấy như nhau à, nó khác một tí xíu. AKM hết, 6V08 firmware. Gì hết đó. Sóng wifi, sóng bluetooth nằm bên đây cũng y chang. Thì theo các bạn thì Onyx 5 với Onyx 6 này có gì khác nhau không? Còn về phần cái firmware của nó thì có thể khác, nó mình không nói. Nhưng mà về chất âm của loa thì nhiều bạn đánh giá là con này cao hơn, âm trầm lắm. Thật sự mình thấy thì
cái 50-50. Thứ nhất là củ loa này với lại cái phần củ loa nó sẽ quyết định 50% cái chất âm của nó như thế nào, và phần còn lại là qua cái mạch lọc của âm thanh trong này. Thì mình thấy vì mình đã nghe hai con này rồi, thực sự mình thấy không có thực sự quá khác biệt nhiều, không thực sự quá khác biệt nhiều. Mình chống nước này, những còn nước nè. Ok, tháo gì? Dạ. Rồi thì sau khi mình khui ra hai cái lo này thì khá là giống nhau, mình cũng không biết nói gì, thật sự không hiểu. Mặt trước cân nặng thì thấy nặng như nhau đây. Thì ngoài khác nè, mình thấy thật sự không đáng, thật sự không đáng nâng cấp. Nếu cái vỏ ok, cái vỏ nó khác, ví dụ nâng cấp con này nâng cấp rồi, ví dụ như cái chip âm thanh của nó lên tới 100W, con này tới 100W, thời lượng pin nâng cấp lên, chống nước thì mình không nói, nhưng mà nâng cấp cái kiểu như là ok chát thêm xíu cái này nữa để chống nước, và củ loa thì như nhau, mạch âm thanh thì cũng không cải tiến bao nhiêu đó. Thiết kế thì không nói rồi, về thiết kế mình không nói đó. Bó tay. Ok, đây trên tay Onyx Studio 6 khui ra rồi nha các bạn. Onyx Studio 6 thì mọi người có ý kiến gì về cái mẫu loa Onyx Studio 6 này thì mọi người có thể comment phía dưới, và mọi người muốn mình tháo hoặc là khui cái loa nào thì mọi người cứ comment. Bạn nào cái clip này càng nhiều like và share thì mình sẽ càng có động lực để mình làm thêm. Cảm ơn mọi người đã xem. Cái gì like subscribe nhé.